Xin chào, ngày hôm nay chúng ta cùng bàn luận và chia sẻ với nhau về một chủ đề gần gũi với chúng ta hàng ngày. Đó là làm thế nào để chữa bệnh lười biếng, hay còn gọi là bệnh nhác, có thể là lười học, lười tập thể thao, lười làm việc nhà và lười trong công việc, cập nhật kiến thức. Và mình trước đây cũng vậy, cuộc sống bế tắc, lười biếng, không đi đâu vào đâu cả. Nhưng sau khi suy nghĩ về cuộc đời, về cần sự thay đổi để chúng ta sống có ý nghĩa hơn, có niềm tin, có sự vươn lên để thành công, mình đã thay đổi rất nhiều thứ. Nay mình xin được chia sẻ lại với anh chị em để cùng có hướng đi tích cực, phát triển hơn trong sự nghiệp cũng như trong cuộc sống gia đình. Ngày mới ra trường, sau đi làm, kết hôn mình vẫn lười lắm, lười trong tập thể thao, lười biếng trong công việc. Ngoài các công việc đi làm chính hàng ngày về thì không có sự phấn đấu, nỗ lực vươn lên trong cuộc sống. Và nhiều khi gần đến Tết thì trong người chỉ còn lại vài trăm nghìn, thực sự không muốn đi đâu ra khỏi nhà và đi đâu cũng tiêu đến tiền. Với lương của công chức viên chức mới ra trường, có gia đình, phải nuôi con nhỏ thì đó là một vấn đề thực sự nan giải. Không có tiền thì không thể cải thiện được cuộc sống của bản thân và gia đình. Muốn mua, muốn tặng gì cho những người thân thương cũng rất là khó. Sau nhiều đêm thức trắng suy nghĩ, chẳng lẽ mình sống hoài như vậy? Không có mục tiêu, không có động lực, không có ý chí vươn lên thì cuộc đời còn gì là ý nghĩa nữa. Từ đó mình đã quyết tâm thay đổi bản thân theo chiều hướng tích cực. Đầu tiên mình đưa ra mục tiêu cho bản thân. Với khát khao thay đổi cuộc sống, mình đã lên trên YouTube hay các trang mạng để tìm tòi học hỏi cách thay đổi bản thân. Sau quá trình thực hiện mình nhận thấy cốt lõi là bản thân phải có mục tiêu. Đó có thể là mục tiêu ngắn hạn và dài hạn nhưng không được viển vông, sát với công việc mình làm. Ví dụ, bạn có thân hình không được cân đối, muốn giảm cân để có một cơ thể săn chắc thì mục tiêu ngắn hạn là trong tháng đầu tiên rèn luyện sức khỏe. Để mình làm quen là chính, mục tiêu ngắn hạn là giảm được 2 kg. Mục tiêu dài hạn sẽ là giảm được 9 kg, có cơ thể cân đối, khỏe mạnh. Và mục tiêu đó bạn phải càng rõ ràng càng tốt. Bạn lấy một tờ giấy to cỡ A3 ghi lại mục tiêu của mình. Bạn chia thành hai cột, một bên là nếu làm, một bên là không làm. Nếu hàng ngày đọc sách cập nhật kiến thức thì sau 1 năm mình sẽ học được rất nhiều thứ. Nếu cố gắng làm việc đi đúng lộ trình sau 1 năm mình sẽ có 100 triệu. Nếu không làm gì thì bản thân vẫn đứng tại chỗ, không có gì và có thể nợ nần. Nói chung xoay quanh câu chuyện được và mất. Sau khi có một bản mục tiêu chi tiết thì bạn dán lên góc làm việc của bạn để hàng ngày bạn soi vào đó, xem có đi đúng tiến độ không, để bản thân luôn ghi nhớ và để có sự phấn đấu. Thứ hai là đưa ra kế hoạch để hành động. Khi đã có mục tiêu rồi thì bạn vạch ra kế hoạch và thời gian để thực hiện. Với mình thì mình dùng Google Drive vào trang tính để lập kế hoạch chi tiết. Ví dụ, phía trên mình sẽ ghi mục tiêu của kế hoạch, gym cố định lại như đạt 4.000 giờ xem, 1.000 lượt đăng ký để ngày nào mình cũng vào đó để như một lời nhắc nhở. Buổi sáng, buổi chiều, buổi tối làm nội dung những công việc gì, thời gian bắt đầu từ lúc nào, kết thúc là thời điểm nào. Sau đó là tổng kết ngày, làm được việc gì chưa hoàn thành. Cuối ngày hôm này lại đề ra kế hoạch nội dung công việc của ngày hôm sau. Khi bạn đã lập được kế hoạch công việc hay học tập cụ thể như thế này thì bạn không mấy khi thiếu sót được công việc dự định làm. Ngoài ra bạn có thể sử dụng các phần mềm ghi chú hay lời nhắc trên điện thoại để nhắc nhở thời gian thực hiện công việc, tránh được trường hợp nhiều việc trùng lặp thời gian, lúc đó bạn sẽ quên. Sau 1 tháng mình sẽ tổng kết một cái chung để đối chiếu với mục tiêu ngắn hạn và dài hạn xem tiến độ thực hiện được bao nhiêu %. Để cố gắng hơn nữa hoàn thành mục tiêu. Thứ ba, hành động. Đây là bước quan trọng nhất của chữa bệnh lười. Nếu không thực hiện theo mục tiêu và kế hoạch đề ra thì cuộc sống vẫn theo lối mòn cũ. Bạn phải tuân thủ kỷ luật thép do mình đề ra, trừ những lý do bất khả kháng không thực hiện được thời gian công việc thì ngày hôm sau bạn phải bù công việc chưa hoàn thành vào khoảng thời gian nghỉ. Khi bạn đã sống theo lối mòn để thực hiện được kế hoạch cần có thời gian chuyển đổi thích ứng, tập thói quen không được trì hoãn, việc hôm này chớ để ngày mai. Ngoài ra bạn cần nói không và giảm một số thứ không cần thiết. Ví dụ như ngày xưa bạn buổi chiều thường đi tập thể thao và về uống bia đến tận 9 giờ đêm mới về. Thì nay bạn chỉ tập thể thao và uống nước, sau đó về ăn cơm với gia đình, giúp đỡ vợ việc nhà, hướng dẫn con học hành và thực hiện kế hoạch công việc đã đề ra. Nếu bạn uống rượu bia về muộn thì buổi tối làm sao thực hiện được công việc?
Hãy tạo cho bản thân thói quen biết từ chối những công việc không cần thiết để chuyên tâm thực hiện mục tiêu, kế hoạch. Trong quá trình thực hiện công việc hay học tập, bạn cần chú ý đánh dấu việc nào quan trọng, việc nào ít quan trọng để sắp xếp chế độ ưu tiên cho mỗi việc hợp lý, khoa học. Có như vậy thì hiệu quả công việc ngày một nâng cao. Thứ 4 là phần thưởng và lấy động lực. Để thực hiện một kế hoạch thành công cần có thưởng phạt phân minh. Nếu ngày hôm nay đạt được kế hoạch như mong muốn, bạn có thể tự thưởng phần thưởng nhỏ cho mình, một ly kem ở quán yêu thích để động viên tinh thần cho những ngày tiếp theo. Còn các kế hoạch bị trì hoãn thì bạn phải phạt bản thân một cách xứng đáng. Hãy tự nói với bản thân là mình nhất định sẽ làm được. Ngoài thời gian thực hiện công việc thì bạn hãy dành thời gian riêng cho bản thân, một số việc mình yêu thích như có thể chơi đàn, uống nước chè, tán gẫu cùng bạn thân, chơi bóng chuyền. Để mục đích giảm căng thẳng, cân bằng cuộc sống khi tập trung nhiều vào học tập và công việc. Và khi nào có cảm giác chán nản, chưa thành công, muốn bỏ cuộc thì bạn nên nhìn lại mục tiêu mình đã ghi ra, dán ở góc làm việc để mình luôn nhớ, lấy đó làm động lực phấn đấu. Trên đây là một số kinh nghiệm của bản thân mình đúc rút được trong cuộc sống, chia sẻ với anh chị em để mọi người có cách nhìn tích cực về thay đổi cuộc đời, số phận mỗi người. Video đến đây là hết. Cảm ơn anh chị em đã lắng nghe. Mọi sự góp ý xin bình luận bên dưới. Anh chị nhớ like và chia sẻ video. Xin chào và hẹn gặp lại.